So first thing first, today we're gonna do physics, okay? So we're gonna have a question about nuclear physics, and we have nuclear fission, and nuclear fusion. Fusion and fission, okay? So basically what fission is, basically it's a neutron. You attack a heavy, unstable atom, tấn công một cái nguyên tử nặng mà không có bền, không vững bền bằng một cái neutron. So basically when you attack a heavy unstable atoms, it splits into lighter atoms, and then it actually split into new neutron as well, and a lot of energy, like a tremendous amount of energy. Nó giống như bắn vào một cái hạt nhân nguyên tử mà không ổn á. Like for example uranium. For example uranium 235 for example. Uranium 235 chẳng hạn. Bắn vào hạt nhân mà không ổn nha, không hạt nhân mà to lớn mà không ổn này, không ổn định này. And then it will split into lighter atoms. Nó sẽ vỡ làm hai cái nhỏ hơn. Two lighter atoms. And then you have new neutrons, và sẽ có neutron mới mà nó sản sinh ra rất là nhiều năng lượng. This is exactly what happened in nuclear reactions. Đây là cái diễn ra trong những cái phản ứng hạt nhân ấy. How about nuclear fusion? In nuclear fusion, basically you have, let's say, deuterium 2-1 react with yttrium 3-1. Này là hai cái đồng phân của hydrogen thôi. These are the two isotopes of hydrogen. Nó chỉ là hai cái đồng phân của hydrogen thôi. The two isotopes of hydrogen, okay? So deuterium and yttrium. These are the two isotopes of hydrogen, okay? And when they fuse together, they form helium, and then you have neutrons, and of course a lot of energy as well. So basically, you see, nuclear fusion basically just like making like helium-242 from the isotopes of hydrogen, tạo ra cái helium-42 với lại cái đồng vị của cái hydrogen mà thôi. And it creates a lot of energy because here neutrons, it will keep hitting other atoms. Cái neutron được tạo ra này nó sẽ liên tục nó đánh vào những cái atom khác, and split, just making more energy. However, nuclear fission, actually you attack a heavy unstable atoms, you produce a lot more energy than nuclear fusion. Cái này nó tạo ra được rất là nhiều năng lượng hơn là cái fusion này. That's just the basis, okay? Nào, lý là câu 500 mấy nào. Say again? Well, let's just say that this is like, very heavy unstable atoms. Inside of its nucleus, the bondings are energy, okay? Cái năng lượng mà liên kết trong cái nội cái nucleus đó thôi, nó giữ những cái protons và neutron lại với nhau, nó chứa rất là nhiều năng lượng. So when you split something heavy into two lighter atoms, a lot of energy is released.
Rất là nhiều năng lượng được thả ra từ cái lực liên kết bên trong nội cái nucleus đó. Cái lực liên kết của nucleus trong nội phân tử đó, trong nội cái hạt nhân đó, nó lớn lắm nha. The amount of energy inside of the nucleus to keep the protons and neutrons together are very large. It is very large, okay? Now, so let's go to physics now. Cái câu mấy ta? Nào. Okay, 519. Okay, let's do in physics 59. No, it's not 519. Thầy nhớ là 517 mà. Wait, did we do 517 to 518 yet? No, we didn't. Tại vì thầy nhớ trong video thầy coi lại rồi, chưa có làm. I rewatched the video and then we didn't do that. Hôm qua thầy vừa mới test mà. I just rewatched it in my previous physics video. We didn't do 517 either. Okay, question 517. In relation to nuclear fusion, which of the following statements is false? Bây giờ liên quan đến chuyện nuclear fusion đi, thì cái nào sau đây là sai? A. Nuclear fusion is initiated or started by the absorption of neutrons. Cái nuclear fusion nó được bắt đầu bởi cái sự mà hấp thụ neutrons. Is it true or false? According to this one? No, it's fission that absorbs neutron first. Fission, let me absorb neutron first. It's the fission that absorbs the neutron first, not the fusion. So, B. Nuclear fusion describes the fusion of hydrogen atoms to form helium atoms. So nuclear fusion nó miêu tả cái sự mà kết hợp lại của những nguyên tử hydrogen để tạo thành nguyên tử helium. It's true because even though these are isotopes of hydrogen, they are still hydrogen. Dù nó là cái isotopes, nó là những cái đồng vị của hydrogen nhưng mà nó vẫn là hydrogen. And to form helium atoms, so this is true. C. Nuclear fusion requires great amount of energy. Cái fusion này nó cần nó thả ra một cái lượng năng lượng rất là lớn. It's still true. D. Nuclear fusion require high activation temperatures. Cái sự fusion này nó yêu cầu phải có cái năng lượng, những cái mức nhiệt độ kích hoạt cao. Because you know these isotopes doesn't normally react with each other, right? Nhiệt độ bình thường thì mấy cái này đâu có phản ứng nhau đâu. So you can assume, có thể kết luận, có thể biện luận, assume có thể coi như là nó sẽ yêu cầu một cái năng lượng kích hoạt khá cao, tức là những phạm vi nhiệt độ kích hoạt cũng khá cao luôn. Because normally you see these isotopes, they don't react with each other. So you can assume that you need high activation energy or high activation temperatures for them to fuse together. So D is quite right, isn't it? So, is A the correct answer? Can you check, please? It's A. Very good. It's A. A is false. Okay, so that's question 517, 518. In relation to nuclear fission, which of the following statement is correct? Now it's about fission, okay? Giờ về fission nha. Cái nào sau đây là đúng? A. Nuclear fission is the basis of many nuclear weapons. Cái nuclear fission này là cái cơ bản của nhiều cái vũ khí nguyên tử, vũ khí hạt nhân. It's true because, see, to create nuclear weapons, you need uranium, or you need something like heavy unstable atoms. Để tạo vũ khí nguyên tử mình cần phải làm giàu lên mấy cái uranium hay cái gì đó mà kim loại nặng, phóng xạ không ổn, không bền vậy đó.
So also it creates a lot of energy, tạo rất nhiều năng lượng luôn. So A is correct. B, nuclear fusion is triggered by the shooting of neutrons at unstable atoms. So cái nuclear fusion được kích hoạt bởi sự bắn những cái neutron vào những cái nguyên tử không bền. It's true actually. C, nuclear fusion can trigger chain reactions. Nuclear fusion nó có thể nó kích hoạt những phản ứng dây chuyền, chain reactions. Phản ứng dây chuyền tức là nó cứ kích hoạt liên tục, xong rồi nó thành nguyên một đống. Từ một phản ứng ra hai, còn ra bốn, xong nó cứ liên hoàn vậy. It's true actually, because here you see it creates new neutrons, and this new neutron will attack other heavy unstable atoms. Cái phản ứng nó tạo ra những neutron mới, và những neutron mới này sẽ tiếp tục tấn công những cái nguyên tử không bền bự hết khác. The nuclear fusion commonly results in the emission of ionizing radiation. Nuclear fusion nhìn chung thông thường nó dẫn đến sự mà phóng thích ra những cái phóng xạ ion hóa. It's actually yes. Think about nuclear weapons. Hãy nghĩ về những cái vũ khí hạt nhân. Nó sẽ tạo ra phóng xạ, nó tạo ra đủ thứ ionizing radiation nhé. Of course, nuclear weapons produce a lot of ionizing radiation and it damage a lot of things that touch it. Nó gây thiệt hại rất nhiều thứ mà đụng vào cái phóng xạ đó. So is E the correct answer? Check please. A, very good. Question 519. Question 519. Two identical resistors. So we have the word identical. Identical means similar. Giống nhau. Nó giống nhau. So resistor. Resistor, we call it điện trở. Cái resistor không phải điện trở mà giống như là cái tụ điện á, resistor. Một cái tụ. Of course, resistor will have good resistance. Đương nhiên cái tụ nó sẽ có một cái điện trở R. Of course, they will have a resistance, right? Okay. Maybe it's better if someone took my pen. I shouldn't have left this thing here. Someone took my pen. Anyway. Alright, so two identical resistors, RA and RB, are connected in series circuit. So we have the word series circuit. Mạch theo series là mạch nối tiếp á. And we have parallel circuit, nó gọi là mạch song song. Parallel circuit and series circuit, okay? Mạch song song và mạch theo một cái sâu chuỗi nối tiếp. Okay. Two identical resistors RA and RB are connected in series circuits. Which of following statements are true? Hai cái trở giống nhau, RA và RB giống nhau nha. So RA is actually equal to RB. Được kết nối trong một cái mạch nối tiếp. Thì hỏi cái nào đúng? So let's just say that we have a
RA, and we have RB here. So let's say it's like this, okay? Cái con này vậy đi, and we have a switch. Let's say we have a switch. Có một cái we have a switch. Có một cái công tắc. Okay, which the following not true? One, the current through both resistors is the same. Cái dòng điện thông qua cả hai cái trở này nó là y chang nhau. The current. So when we talk about the current, we talk about the I. You know, khi nói về cái dòng điện thì sẽ nói về cái E, or in ampere, you know. Ampere. So the current through both resistors is the same. Cái dòng điện đi qua đây nó có phải y chang nhau không? You sure about that? Yes, it's the same. It's the same current. Nó là cùng một cái dòng điện thôi. It's the same current. True. So number one is true. Number two, the voltage through both resistors is the same. Cái hiệu điện thế, the voltage, the V is in volt. Cái hiệu điện thế thông qua cả hai cái resistors nó là y chang nhau. So it means that VA and VB is the same. Is that true? Because these are, you say, these are the same. They say they are similar. They're two identical resistors. Nó hai cái chở bằng nhau rồi. Thì suy ra cái này bằng nhau. It says also the same. Because RA equal to RB and you have the same current. Cùng cái dòng điện luôn. So of course, V is gonna be the same, of course. So the voltage through both resistors is the same. Cái hiệu điện thế thông qua cả hai cái trở này nó y chang nhau. So the voltage through both resistors is the same. True. Number three, the voltage across the two resistors is given by Ohm law. Cái hiệu điện thế xuyên suốt hai cái trở này được cho bởi định luật Ohm. Of course it's true. So D. D, very good. Question 520. The sun is 8 light minutes away from the Earth. Mặt trời thì là cách trái đất là 8 phút ánh sáng nha. Phút ánh sáng. Tức là ánh sáng phải di chuyển 8 phút để nó đến từ mặt trời đến đất. So what does it mean 8 light minutes? It means it takes light 8 minutes to go from the sun to the Earth. Estimate the circumference of the Earth's orbit around the sun. Ước tính cái circumference là cái chu vi của cái quỹ đạo trái đất vòng quanh mặt trời. Assume that the Earth is in a circular orbit around the sun. Coi như là trái đất nó đang ở trong một cái quỹ đạo hình tròn xung quanh mặt trời đi. And you are given the speed of light, tốc độ ánh sáng nè, 3 times 10 to the power 8 meter per second. Tốc độ ánh sáng là 3 nhân 10 mũ 8. 3 times 10 to the power of 8 meter per second. So let's say this is the sun. Let's say this is the sun. And the Earth travels around, of course. The Earth travels around. You have to find the circumference, okay? Mà muốn kiếm được chu vi thì phải có cái bán kính. In order to find the circumference here, you must find the distance. The distance between the sun and the Earth. Okay, please do this one. Em làm thử xem. Try to do this one.
If you have your calculator, it's better, I think. So basically, it is the distance and the circumference. Basically, it's like pi r square. So 3.14 times this one square. Of course, this one you need to use your calculator. Phải dùng máy tính thôi. You have to use your calculator for this, I think. But look at all the answers. You see, it's all to the power of something. So maybe you don't need calculator in here. Mấy cái câu trả lời đều là 10 mũ gì đó. Tức là mình không cần máy tính đâu, mình chỉ cần ước tính cái mũ thôi. You just have to calculate, estimate the power of something. So here, it's moment, please. Just have to estimate. This one is 10 to the power of 16, and then times this one. It's actually something. But this one time, this one should result in something 3,000, 4,000 something, I think. 4,000 something. Cái này nó nhân với nhau nó sẽ bằng khoảng 4.000 mấy á, 4,000 something, right? 4,200 something, and then times 10 to the power of 16. So move back here, it's gonna be 17, 18, 19, right? Interesting. So it should be around 10 to the power of 19, I think. What's the answer? For 520. E, they said E. Interesting. Why E? Tại sao lại 10 mũ 12? Interesting. 5 light minutes away from the Earth. Circumference of Earth. Oh, moment. I think I used the wrong. I think I used the wrong formula. Sai cái công thức này. It's the area. So circumference is basically 2 pi r only. 2 pi r. So 2 times 3.14 times 1.4410. So 9, 10, 11. So it should result in, say, 6 chấm. So this is 6.28 times 1.44 times 10 to 11. So this one should result in a number about 9 something, right? Số này nó có khoảng 9 gì đó. It's about 9 something, isn't it? Which is near to 10 to the power of 12, right? Cái số này 9 nhân 10 mũ 11 gì đó, nó cũng gần làm tròn 10. So it's gonna be 10 to the power of 12 something, isn't it? So that's why the answer is E. Làm lộn công thức hiển chi. It's wrong formula, that's why. Okay. Let's go to 521 now. What? Well, this R is basically
distance, you know, nó là khoảng cách thì bằng vận tốc thời gian. So it's a distance. I take the speed of light times the time it takes. So velocity times time equal to distance. Vận tốc nhân thời gian bằng quãng đường. So it's like r equal to velocity times time. I didn't want to say that I didn't want to use the word d, you know, because it can be confusing between radius and diameter. Không muốn xài chữ d tại vì nếu mà dùng chữ d thì có lại lộn, mà chữ diameter là cái đường kính. Okay, let's use 21 now. 521. Which of the following statements about the physical definition of speed are true? Những câu nào sau đây về cái định nghĩa lý tính, định nghĩa vật lý của tốc độ là đúng? Tốc độ nha. Speed. 1. Speed is the same as velocity. Tốc độ có phải y chang như vận tốc không? No, of course not. Velocity has a direction. Vận tốc thì có hướng. Velocity has a direction. Remember that. Speed does not have it. Tốc độ nó chỉ là độ lớn thôi. Speed is only how big or how fast or how slow. Velocity has a direction. Where are you heading? So number 1 is wrong. Number 2, the internationally standardized unit for speed is meter per second square. M chia cho dây bình. Cái đơn vị chuẩn hóa quốc tế của tốc độ là mét trên giây bình. Mét trên giây bình phương. Nó là mét trên giây chứ không phải mét trên giây bình. Mét trên giây bình là gia tốc. So basically meter per second square is acceleration. It's acceleration. Gia tốc mới đúng. It's for acceleration, not speed. So number 2 is wrong. Number 3. Velocity equal to distance divided by time. Vận tốc thì bằng quãng đường chia thời gian. It's true. Velocity equal to distance divided by time. Yes, true. So the answer is C, right? Rối rồi. You're confused now. See? Oh, what? Moment. You said none of them are true? Không nào đúng hả? How could it be? Basically, is it velocity equal to distance divided by time? Nghe có vẻ đúng nhưng mà tại sao sai? What did it mean? Because maybe speed equal to distance divided by time, but not velocity. Nó là tốc độ. Speed thì mới bằng là quãng đường chia thời gian, nhưng mà cái vận tốc nó có hướng, nó sẽ không bằng cái này. Maybe that's what they mean, I think. Tại vì mỗi sách nó có một cái cách suy nghĩ khác nhau nha. Every book has a different way of thinking. So in the IMAT, I think this one is wrong. So it's speed equal to distance divided by time, but not velocity. Đúng là tricky luôn á. Đúng là lừa gạt người luôn á thiệt. We thought it was number 3, right? But it's none of them. 522 nè. 522. Which of the following statements best define Ohm's law? Những câu nào sau đây định nghĩa tốt nhất về định luật Ohm? A. The current through an insulator. So we have the word insulator. To insulate. To insulator là chất đệm. Nó là cái đệm. Cái mình đệm lên đó. So an insulator is something that insulates other things. So it does not let electricity to go through. Cái đệm là cái không cho điện đi qua. A current through an insulator between 2 points
is that indirectly proportional to the potential difference across the 2 points. So you have these things. Directly proportional. Tỷ lệ trực tiếp. Tỷ lệ trực tiếp tức là tỷ lệ thuận. And of course indirectly proportional. Tỷ lệ không trực tiếp tức là sao? Indirectly proportional, I'm not so sure exactly what it means, but it could be like tỷ lệ nghịch. But I don't think we have used the term indirectly proportional. Tỷ lệ không trực tiếp. Tỷ lệ gián tiếp, but I don't understand what they mean by that. But I do know that inversely proportional, ngược lại nè, this is the opposite, ngược lại nè, the reverse or inverse. So inversely proportional, it's tỷ lệ nghịch. Okay. Tỷ lệ thuận, tỷ lệ nghịch, directly proportional, inversely proportional. Maybe they mean the same thing, I think. Chắc là nghịch đó, I think. Now, so the current through in an insulator between 2 points is indirectly proportional to the potential difference. Thế năng khác biệt. Tức là hiệu điện thế á. Potential difference is basically voltage. Thế năng khác biệt, sự khác biệt về thế năng tức là voltage, hiệu điện thế thôi. So okay, look at this one now. A current through an insulator between 2 points is indirectly proportional to potential difference across 2 points. Cái dòng điện tức là cái ampere thông qua một cái kháng không có dẫn điện giữa 2 điểm thì nó tỷ lệ nghịch với cái hiệu điện thế giữa 2 điểm đó. Đã gọi là insulator không dẫn điện rồi thì chuyện này không sẽ diễn ra được. As long as the insulator, there's nothing happen. So A and B is wrong, right? Câu A, B là sai rồi. So let's focus on the answer that has conductors. Những cái dẫn điện. So conductors. Conductor, cái dẫn điện. So, see, the current through a conductor between 2 points is inversely proportional to the potential difference across the 2 points. So you have the formula, resistance equal to voltage divided by current, right? Điện trở bằng hiệu điện thế chia cho thường là dòng điện. So, is this true? The current between the 2 points of conductor is inversely proportional to the potential difference across the 2 points. Y có tỷ lệ nghịch với lại V không?ในtrường hợp này không? Nó tỷ lệ thuận mới đúng. Tại vì cùng một phân số. Like think about this one. If like 2 over 4 is actually equal to 1 over 2. So if this one decreasing, this one also decreasing, right? Cái này nó giảm xuống, cái này nó cũng giảm luôn, nên sẽ tỷ lệ thuận mới đúng. It has to be directly proportional, right? So C is wrong. D. The current through a conductor between 2 points is proportional. Tỷ lệ tức là tỷ lệ thuận này. To the square of a potential difference across 2 points. Cái cường độ dẫn điện thông qua một cái dẫn điện giữa 2 điểm thì tỷ lệ thuận với bình phương
của cái hiệu điện thế giữa hai điểm có bình phương không? No, there's nothing square actually. So D is wrong. E, the current through a conductor between 2 points is directly proportional to the potential difference across 2 points. Dòng điện thông qua một cái dẫn điện giữa hai điểm thì là tỷ lệ trực tiếp, tức là tỷ lệ thuận đó, với cái hiệu điện thế giữa hai điểm đó. Of course, E is right. Answer E. Câu E đúng. Say it. E, right? Nó đi hết hồn. It's E, it's E. Okay. Okay. Let me just erase this one. When you look at 5, 2, 3, please. Nhìn bằng 5, 2, 3 đi. I think I put too much ink in there. Chắc bỏ hơi bị nhiều mực. Giờ phải viết mà. Because it takes longer to erase them. Now, 523. Which of following statements regarding Newton's second law are correct? Những câu nào sau đây liên quan đến cái định luật 2 của Newton là đúng? Remember what is the first law of Newton? Okay, let me just remind you Newton's first law. Định luật 1 của Newton là object that is moving will continue to move unless an external force acts on it. This is called the law of inertia, or định luật quán tính á. Giống như định luật quán tính thì định luật thứ nhất đó là vật thể mà nó đang di chuyển, nó sẽ tiếp tục di chuyển đến mức mà lúc nào không biết, trừ khi mà có một cái lực tác động bên ngoài, tác động lên nó. Tức là trong không gian nó có di chuyển nhiều hoài, nó không bao giờ ngừng. So it means in space if something moves, it's just keep on moving. It doesn't stop. Okay? So object that is moving will continue to move unless an external force acts on it. Okay, Newton second law, định luật Newton 2 nè. You can remember it simply as F equal to ma. Basically, Newton 2, they say that then the Newton's third law, nó gọi là định luật mà báo thù á. Nếu mà định luật báo thù á, nếu mà có gì quánh cho mình á, thì mình sẽ phải trả đũa lại y chang như vậy mà ngược lại. It's like a law of revenge, I would say. Okay. For every action, there is an opposite reaction force. Cho mỗi một cái hành động hay là một cái action nào đó có một cái
lực phản lực bằng nhau nhưng mà là đối nghịch. Every action has an equal but opposite reaction force. There's a meme online about him. Có cái meme trên mạng về ông về luật ba này. If you mess with me, expect my revenge. Ông nói là có cái meme về ông Newton, nếu giỡn mặt với tao thì hãy expect, mong đợi là sẽ bị báo thù đấy, sẽ bị báo đấy. It's like that. This is a rule of revenge. That's why people make meme about him, you know. Anyway, now, which one are correct about second law? Number one, for objects at rest, resultant force must be 0 Newton. Cho những vật thể nó nằm ở trạng thái nghỉ, cái lực mà kết quả lên nó phải là bằng 0 Newton. Đó là luật 1 mới đúng nha. That is the first law, you know. I think this one I should say, unless a non-zero external force, trừ khi là một cái lực ngoại lực mà nó không bằng không, tác động lên nó, hay đúng không? I think unless a non-zero external force, because if it's a zero, the whole object will continuous movement or stop. Nếu mà tổng lực tác động nó mà nó bằng không thì cái vật thể phải đứng yên chứ, right? Nên là luật 1. Number one is actually Newton's first law. Number two, force equal to mass times acceleration. Lực bằng khối lượng nhưng cho gia tốc. It's true. Number two is true. Number three, force equal to the rate of change of momentum. They say that rate of change of momentum, tốc độ thay đổi của quán tính không? Sorry, động lượng chứ. Tốc độ thay đổi động lượng ha. So the change in momentum through time. The change in momentum through time, it's sự thay đổi về động lượng không có thời gian, nó là gì ta? Nó chính là xung. Sự thay đổi về động lượng không có thời gian, nó chính là xung chứ không phải là cái force, lực lượng. Basically, this is not force, right? It is pulse, xung. Có cái xung điện hay là xung á. That's the rate of change of momentum. So, what's the answer? B. Answer B. Can you check, please? Say again? E. What? They said E. Vô lý. Nhưng mà nó là hỏi về định luật Newton 2 đó mà. Oh yeah, I understand now. The way they put it. So F equal to ma, what does it mean? Tổng lực tác động lên nó bằng 0. So actually Newton's second law also say that F equal to ma. So what does it mean? If F equal to 0, the whole thing stop moving, right? Nó cũng đúng nếu mà mình suy nghĩ theo cái kiểu đó. Tại vì nếu mà bây giờ định luật Newton 2 nó là F equal to ma đi, F bằng ma đi, thì nếu mà tổng lực bằng 0, if this is F equal to 0 because resultant force is 0, the whole thing doesn't move because it doesn't have acceleration. Nếu F bằng 0 đi thì cái này nó có mass thì nó sẽ A sẽ bằng 0, gia tốc bằng 0, nó di chuyển. So number one is actually correct if you think of it like F equal to 0, then the object stop moving. Okay, so number one is true. But how can number 3 be correct? I think, okay, I understand now. The change in momentum. So V divided by T is actually, no, moment. The change in momentum, so thay đổi động lượng. So basically M2, no, M is the same. Divided by T2 minus T1. Oh, basically this is T, right? Nó là thời gian nè, it's just T. M
This is V2 minus V1. But V2 minus V1 divided by T is actually acceleration, right? Nó chính là gia tốc. This is acceleration. So this is actually equal to F. Oh, that makes sense, right? So number 3 is correct. Excuse me. I make mistakes at times, but I know how to explain it. Anyway, 524. Which of the following equations concerning electrical circuits are correct? Những cái phương trình nào sau đây liên quan đến cái mạch điện là chính xác? So number 1, they say charge, điện tích. Charge là điện tích nè. Charge, điện tích, equal to voltage divided by resistance over time. If we follow number 1, it's V times time divided by resistance. But voltage divided by resistance is the current. Mà hai này nó lại bằng là cường độ dòng điện. Is it charge? Cường độ dòng điện như cái thời gian. What do you think? True, right? Cường độ dòng điện nhưng thời gian tác động. Yeah, I think that's true. Number 2, charge equal to power. Power is P times divided by voltage. But actually power divided by voltage is công suất chia cho hiệu điện thế. Okay, we know that power is equal to V times I, right? Công suất bằng hiệu điện thế nhân cho cường độ dòng điện. Remember that one? Okay, so P equal to V times I, so it means P divided by V is IT. So this is exactly the same thing. Y chang. So number 2 is correct as well. Number 3, they say that charge equal to current I times time divided by resistance. But this is wrong, right? Because only this part is charge. And you cannot change it in any way. Này không thay đổi được. Từ cái phần này là cái charge thôi, isn't it? So the answer is D, 1 and 2. Can you check? D, very good. 525. An elevator has a mass of 1,600 kilograms and is carrying passengers that have a combined mass of 200 kilograms. Một cái thang máy nó có cái khối lượng là 1.600 kg và đang mang theo những người hành khách mà có một cái khối lượng tổng lại là 200 kg, combine lại là 200 kg. A constant frictional force of 4,000 Newton works against its motion upward. Một cái lực mà friction, basically frictional force. Friction, lực ma sát. So một cái lực ma sát mà đều đặn là 4.000 Newton, nó sẽ vận hành chống lại cái chuyển động của nó lên trên. Works against its motion upward. What force must the motor provide for the elevator to move with an upward acceleration of 1 meter per second square? Assume G equal to 10 meter per second square. Thì nó hỏi là cái lực nào, cái động cơ của cái thang máy á, nó phải cung cấp cho cái thang máy để nó di chuyển với một cái gia tốc lên bên trên là 1 mét trên giây bình. Bây giờ coi như G bằng 10 đi, 10 mét trên giây bình đi.
So you have people in there. Combined mass is 200 kilograms. And the mass of elevator is 1,600 kilograms. Okay, so this one has to be upward. Constant frictional force works against its motion upward. Tức là cái elevator nó đi lên trên thì cái lực ma sát thì nó phải ngược lại. So if the elevator is going upward, the frictional force has to be downward, right? Frictional equal to 4,000 Newton. Nhớ dấu phẩy ngàn nha. Remember the comma here. Okay, what force must a motor provide for the elevator to have moved an upward acceleration of 1 meter per second square? So the whole thing moves up, okay? Nguyên cả cái đống này nó di chuyển lên trên. So please answer this one. Thử tìm cách giải. Isn't that easy? Con nói dễ vậy sao? No, there's not. There's no answer here like that. Of course, I forgot to calculate. Of course, nó còn phải tính cái gravity nữa. You have to calculate the gravity. Of course, I forgot. Sorry. There's a gravity. So minus gravity will be equal to ma. So it means
22,000 plus this one, 23,800, I think. Isn't it? Ra được câu E không ta? You get to answer E already? Which one? Sorry? E. Okay, answer E. 23,800. Very good. 526. A 1,000, let's say, a 1,000 kilogram car accelerates from rest at 5 meters per second square for 10 seconds. Then, a braking force is applied to bring it to rest within 20 seconds. What distance has the car traveled? Bây giờ một cái xe có cái có cái khối lượng là 1.000 kg đi. Nó tăng gia tốc từ lúc mà nó nghỉ đến 5 mét trên giây bình trong vòng 10 giây. Sau đó một cái lực mà nó thắng lại được áp dụng vô để đem đó đến lúc mà nghỉ luôn trong vòng 20 giây. Thì hỏi là cái xe này nó đi được khoảng cách bao nhiêu lâu rồi? So let's say from rest so for 10 seconds it accelerates at 5 meters per second square, accelerate, then you brake it and then brake, thắng lại brake, it's applied to bring it to rest again within 20 seconds, and they ask you what is the distance. The distance this car has traveled. Okay, so from rest at the beginning, it accelerates for 10 seconds at 5 meters per second square acceleration. Từ lúc đầu nó đang nghỉ, nó đi 10 giây mà nó tăng tốc lên với cái gia tốc là 5 mét trên giây bình này. And then brake, thắng. And then you are not asked for braking force, of course. Các bạn đâu được yêu cầu là tính cái braking force đó. But then when you brake, after 20 seconds it comes to rest again. Sau 20 giây sau khi brake nó quay lại về trạng thái nghỉ. So they ask the total distance the car has traveled, tổng cái khoảng cách mà cái xe nó đi. Yes, we have to take D1 plus D2, right? Let's just say this is D1. Let's just say this is D2, right? Okay, let's apply a formula that contains time and acceleration. Mình phải dùng một cái công thức nào đó mà nó có cả thời gian lẫn cái gia tốc. Okay, slowly, từ từ. Okay. Yes, you're correct. UT plus half AT squared. Half AT squared. Okay, so basically this one is from rest, so this is 0. The rest like 0. This is half, it's A is 5, T is 10 seconds. So 100, 500 divided 2 is 250. Okay, so then TP2 is equal to the same thing. But the problem is we don't know
the acceleration. Cái đoạn 2 mình lại không biết cái acceleration nha. So we have to find a way to use the mass of the car now. Phải làm cái gì đó để tận dụng cái khối lượng của cái xe. Alright, we know the time. Yes, we know it. I think it's better if we calculate the velocity at this point. Tốt hơn hết là mình tính cái vận tốc lúc mà nó break đi, I think. So basically, the velocity at the break time, cái vận tốc lúc mà nó break. Let's just say velocity at break needs to be calculated. So v break square minus u square equal to 2a d1. So at the break time, it's v break to, this is 0, 2a it's 5, d1 you got it already, 250. So this is 10, so 2,500 meter per second square. What, is that high? Cao cái gì? Okay, it's a square, sorry. So square root of this one is gonna be, I think, 50, right? Number 50. So you got the velocity at the break time already. So you can calculate the acceleration over there. Mình có cái vận tốc lúc mà break rồi, có thể calculate cái gia tốc lúc này. You can calculate the acceleration over there. So acceleration to actually equal to 0 minus v brakes divided by the time is 20 seconds. Vận tốc lúc này trừ vận tốc lúc này chỉ chia cho 20 thôi. Like velocity here at rest is 0 minus v brake divided by 20. You know why, right? So v brake is minus 50 divided by 20 seconds. You got minus 2.5 meter per second square. You look very troubled. Is that you okay? Are you sure you're okay? Nói chung là nhiều bước. Actually, several steps. And then you have acceleration already. You should be able to calculate the distance again. Là dùng công thức y chang vậy để mình biết được cái distance thôi. So d2 it's at v brake times t is 20 seconds plus half a2 t2 t1, okay. But square. So d2 equal to v brake, it's minus 2.5 times 20 seconds plus half of a2, it's minus 2.5 and t2 it's like 20 seconds square. Now, yeah. This one should be d2 equal to hay là 20, 25 nhân 50, it's 50. Plus, this is 400. 400 divided by 2 is 200. 200 times 2.5, it's
200 times 2.5 is 500. Minus 500, right? It's basically minus 550 meter. Thực sự khoảng cách âm hay dương đâu quan trọng đâu. Distance it can be negative or positive. It's up to. It's not important. Okay. So 400, 200 times 2.5, 500. So 550. So 550 plus 250 should have 800 meter, right? But there's no answer of 800. Có gì sai sai? I think there's something wrong along the way. I think. Phải coi lại tất cả. We have to look at the whole thing. Zero, 10, 100 divided by 100. This is 100. 500, 250. Okay, good. Yeah. Square root of this one, yeah. 10 250. It's correct. There's nothing wrong with there. So A2 is equal to yeah, until here is correct. Okay, we break it's oh, I make a mistake here. Cái chỗ này đúng, cái này sai nè. I think I make a mistake here, that's why. So V break is actually 50. D2 is 20 seconds plus half. A2 it's minus 2.5. T2 it's 20 seconds square. So this one is 1,000. 1,000. This is 400 divided by 2 is 200. 200 times 2.5 is minus 500. Nên là 500 mới đúng nha. This is 500. So 500 plus 250 the answer should be D, 750. It's 750, right? Long one. Thực sự cái bài này khá dài á. It's actually quite long, I think. Or maybe there's another way. Could be another way. Mấy câu lý này là toán thực sự rất là tốn thời gian luôn á. Okay, so let's go to 527. An electric heater is connected to 120 volt mains. Mains, mặt điện chính á. So like a main circuit. Mặt điện chính của cái nhà. So 120 volt main means the main circuit of the whole apartment or house. Mặt điện chính của nguyên cái nhà. By a copper wire that has a resistance of 8 ohm. What is the power of a heater? Nó nói là một cái máy sưởi điện được gắn vào mạch điện chính của nhà là 120V bởi cái dây đồng mà nó có điện trở là 8 ohm. Hỏi cái công suất của cái heater là bao nhiêu? So you know heater actually consume a lot of electricity. Máy sưởi lúc nào nó cũng tốn điện lắm luôn á, cho nên so normally it's around 1,800 or 900 watts. So C or D, either C or D. Mình biết là cái heater nó sẽ rất tốn điện, cho nên công suất nó phải ở đâu đó cỡ 1.000 cho đến 1.800 vậy đó.
Normally, okay? Kiến thức thông thường. Common knowledge. Alright. But let's try it, shall we? So what do you have? 120 volt and resistance of the copper wire. Mình có cái điện trở của cái dây đồng nè, mình có cái hệ điện thế nè. So what can we have? Thường là dòng điện hoặc là công suất. You can get to the power or the current. So basically now let's say the current is basically voltage divided by resistance of the wire. It's 1.5. Yeah, 15 ampere. So in the house, basically let's assume that the heater let's assume that the heater and the wire are connected in a series circuit, okay? Bây giờ cứ coi như là bây giờ cái heater này và cái sợi dây này nối với nhau như là mình nối tiếp vậy đó. So of course the I here has to be the same as the heater as well, right? Cái cường độ bị đi qua heater này nó cũng phải 15 luôn. So the current going through the heater must be 15 ampere as well. So what does it mean? So connected to 120 volt mains. So let's assume that this voltage is the same as a heater right now. Mình cứ coi như là cái 120V này nó cũng áp dụng lên heater luôn đi. So let's just say power equal to I times voltage. So 15 times 120. Is it so it's 1.5 times 1,200. So it should be 1,800 watt, isn't it? Is it D? Sorry? More information needed. So it's not that simple. Tại sao nó không simple như vậy? Tại vì trong cái mạch nối tiếp, thì cái hiệu điện thế đâu có bằng nhau đâu. Because in the circuit, the voltage going through the heater and the voltage going through the wire is not the same. So you need more information to find the power of the heater. Mình sẽ cần thêm thông tin, tại vì đâu cái hiệu điện thế giữa đi qua cái heater này với hiệu điện thế đi qua cái wire nó bằng nhau đâu. So you are not provided that, nó được cung cấp thông tin đó. So you need more information. Then nó thấy thiếu. That's why I'm like, what? It's not enough information. Now let's look at 528. Will I erase the board, please? Okay, now question 528.
In a particle accelerator, trong một cái máy mà gia tốc hạt á, in a particle accelerator, electrons are accelerated through a potential difference of 40 megavolt and emerge with the energy, an energy of 40 mega electron volt. Mega là 1 triệu. So mega means a million. 1 triệu electron volt. So 1 mega electron volt is equal to 1.6 times 10 to the power minus 13 joule. 1 mega electron volt thì bằng là 1.6 nhân 11 trừ 13 joule. Each pulse contain 5,000 electrons. Mỗi một cái lần bắn, mỗi một cái xung như vậy chứa 5.000 electrons. Like of each pulse 5,000 electrons. The current is zero between pulses. Giữa những cái xung thì là cái dòng điện bằng không. Assuming that the electrons have zero energy prior to being accelerated. Coi như là những electron nó không có năng lượng đi, trước khi nó được tăng gia tốc lên. What is the power delivered by the electron beams? Thì cái công suất được cung cấp bởi cái dòng electron đó bao nhiêu? Công thì bằng lực nhân cho khoảng cách, right? Work equal to force times distance. So work, công equal to force, lực nhân cho khoảng cách, distance. And then of course work is in joule. Công thì tính bằng joule. So what do we have here? Okay, then have to think about all the formula we can use. Bạn nghĩ về tất cả những công thức mình cần sử dụng. They ask for the power. They ask for the power, so power equal to voltage times current. So we have the voltage 40 megavolts. We don't know the current yet. Chúng ta không biết được cái current. Okay. And what else do we have? Cái dòng điện thì là bằng là số lượng electron nhân cho cái năng lượng như vậy. If I don't remember what's the formula of I. Current Okay, so each electrons emerge with an energy of 40 mega electron volts. Mỗi một cái electron á, nó xuất hiện với cái năng lượng là chừng này, mà chỉ có 5.000. But we have 5,000 electrons, so let's just say that the amount of energy that is produced. Let's just say 5,000 electrons times each energy is like 40 mega electron volt, and times 1.6 times 10 to the power minus 3. So should be, cái này nhân nhau nó ra được 8.000. This is 8,000. 8,000 times 4. 8,000 times 40. This one is like 32. And then 0, 0. So this one is like 3.2. And 5 minus 13 is going to be minus 8 joule.
Okay, so this is the energy of one beam. Đây là cái lượng năng lượng của một cái dòng nó bắn này kìa. Của một cái dòng mà pulse, của một cái dòng pulse, một cái xung mà của trong cái máy này. Well, I'm trying to use everything that they give us, okay? Để làm sao đó mà mình sử dụng tất cả những cái thông tin mà để cho Okay, I think it's better to look at the answer now. Coi thử cái câu trả lời nó làm sao. Let's look at the answer, how to do it. Say again? Say what? 28. Mình không thể nào tính được cái power bằng cách sử dụng là P bằng V nhân Y được. As you don't know how many electrons are inside. What? Cậu giỡn mặt hả trời? What? Okay, if you look at the answer key, they say that more information is needed. Because I think there's no way to get to I think this question there's no information about to get to I, so more information is needed. So E. What a time waster. Thật là một sự phí phạm thời gian. Anyway, let's do 529. Which of the following statement is true? Câu nào sau đây là đúng nè. A. When an object is in equilibrium. Sorry. Cân bằng động. So it's still moving even though things seems to stop moving. Mặc dù trong một cái cân bằng động á, thì là mọi thứ nó vẫn di chuyển nha. Mặc dù là nhìn bên ngoài có vẻ như nó không có chuyện xảy ra cả. Even though if from the outside it looks like there's nothing happening to the reaction or an object or whatever, but it's still moving somehow. So when an object is in equilibrium with its surrounding, there's no energy transfer to or from the object, and so its temperature remains constant. Khi một vật thể đang trong cái cân bằng động với cái môi trường bên ngoài của nó, cân bằng môi trường bên ngoài của nó, thì không có năng lượng được chuyển tới hay chuyển từ cái vật thể đó, cho nên cái nhiệt độ của nó vẫn y nguyên. Of course there can be energy transfer to or from. So this one is wrong. So B, when an object is in equilibrium with surrounding, it radiates and absorbs energy at the same rate, and so its temperature remains constant. Khi một vật thể nó đang trong cái cân bằng với cái môi trường bên ngoài của nó radiates. You know radiation, right? So radiates is a verb. Nó tỏa ra và nó hấp thụ năng lượng ở cùng cái tốc độ, cho nên cái nhiệt độ của nó vẫn y chang nhau. Radiate and absorb energy at the same rate. Okay, it might sound true because, like, let's say if this bottle is in this room
If it's colder than the room, it will absorb the heat. If it's hotter than the room, it release the heat. Nếu cái chai nước này mà nó nhiệt độ nó nóng hơn cái phòng này thì nó sẽ radiate, nó sẽ tỏa ra nhiệt. Còn nếu mà nó lạnh hơn cái phòng này thì nó sẽ hút nhiệt cái phòng này. But when it's in equilibrium, khi mà mọi thứ nó cân bằng nhau hết rồi thì liệu nó có tỏa hoặc là hút nhiệt ở cùng tốc độ không? When it's in equilibrium, it means the temperature are the same with the surrounding. Okay? Khi mà trong cân bằng thì cái nhiệt độ của nó sẽ bằng nhau ở giữa vật thể và môi trường. The object and the surrounding would have the same temperature, right? So this is be an answer. Sorry? B, right? Okay, let's see why C is wrong and D are wrong. Phải nhìn coi tại sao C và D ra sai nè. Radiation is faster than convection, but slower than conduction. So what does convection? Convection and conduction. So conduction means you have to touch something so the temperature, so the heat can be transferred. Conduction phải đụng vô cái gì đó thì cái năng lượng nó mới đi truyền đi được. Ví dụ năng lượng nhiều chẳng hạn. Còn convection là trong cái khoảng cách xa mà nó vẫn có thể truyền năng lượng được. Ví dụ như là cái gì? Cái máy sưởi mà điện á, nó là convection. Tại vì nó đứng xa mình mà nó vẫn có thể truyền nhiệt cho mình. Còn cái gì ta? Còn conduction là khi mình đụng những cái gì nó nóng nó truyền nhiệt cho mình. So think about conduction. It means you have to directly touch an object in order for the heat exchange. Sự trao đổi nhiệt. In order for the heat exchange to happen, để cho sự trao đổi nhiệt nó diễn ra được thì phải đụng nhau. You must touch each other for heat exchange to happen. That's conduction. For convection, you do not need to touch each other because heat exchange can happen through a distance. Thông qua một khoảng cách thì cái trao đổi nhiệt nó vẫn diễn ra được. Okay? Is it okay? Okay. Oh, what's that? I don't know why, but my iPad asked me to connect to Wi-Fi. Alright, radiation is faster than convection but slower than conduction. Phóng xạ thì nhanh hơn là truyền nhiệt từ xa, nhưng mà nó lại chậm hơn là cái conduction là dẫn nhiệt trực tiếp do đụng vô. Lúc nào mình đụng những cái vật thể nóng nó sẽ truyền nhiệt lẹ hơn đấy. Of course, when you touch a hot object, it transfers heat much faster than convection. But how about radiation? It takes some time, right? Nó sẽ tốn một khoảng thời gian tại vì radiation nó từ xa mà. Radiation is actually from afar, so it cannot be. I don't think it's faster than convection. Em nghĩ nó nhanh hơn convection đó. But D, when you say radiation is faster than conduction, that's wrong. Phóng xạ không thể nào nhanh hơn được cái đụng vô vật thể xong rồi cái nó truyền nhiệt lẹ được. Alright, so D, right? It looks very like. Oh, you haven't painted your mouth? Sorry. You okay? You sure? Okay, let's go to 5:30. 5:30. A 6-kilogram block is pulled from rest along a horizontal frictionless surface by a constant horizontal force of 12 Newton. Calculate the speed of the block after it has moved toward a 300 centimeter. Vì chúng ta có một cái khối mà 6 kg
được kéo từ lúc mà nghỉ trên một cái mặt phẳng không có ma sát luôn mà theo đường hàng ngang. So we have a block like this, 6 kg. Go for rest. Okay. Constant horizontal force. Bây giờ nó có một cái lực mà constant kéo nó chính là cái lực mà 12 Newton. This is a constant force, 12 Newton. There's no friction. Okay, không có friction, không có ma sát luôn. Calculate the speed of a block after has moved 300 cm. Mình phải tính cái tốc độ của cái block này sau khi nó di chuyển được 300 cm. Okay, of course there's a G force, but for this movement, G has no effect. Di chuyển theo chiều ngang mà cho nên là cái G là thực sự không có tác dụng gì đó. Nó không ăn nhập, tại vì theo cái chiều ngang chiều chuyển động này cái G bằng 0. Because if you are going to this way horizontal, G is actually 0 or negligible in this case. So F equal to MA. So A equal to F divided by M, you get 12 Newton. So no friction, you can eliminate friction now. Nó đơn giản lắm, không friction luôn. M is 6 kg, so it's 2 meter per second square. Okay, you have A now. So you have the distance as well. Mình có khoảng cách này, mình có acceleration, gia tốc này. Thì giờ công thức nào để tính được cái tốc độ? What formula can you use now? You have A, you have distance, you have to find V. What is that formula? A formula that does not involve time. Công thức nào mà không có liên quan đến thời gian. Okay, we used it before. Mình đã xài nó trước đây rồi. Okay, we used it before. Okay. Slowly. Cái gì mà bình phương, chữ gì bình phương á? Something square minus something square, remember? We have acceleration, we have distance. Có khoảng cách, có gia tốc luôn này. So V square minus U square equal to 2A S or D. Remember this formula? Of course. Ba cái công thức của định luật Newton quan trọng lắm luôn á. The three formulas for Newton's laws are very important. Okay. So you ask to find a V. This is 0 already. Tại vì nó từ rest mà. It's from rest, so this is 0. So V equal to square root of this one. 2A is 2. Distance is 300 centimeter. You have to convert to meter, okay? 300 cm là phải chuyển thành mét nha. 3 meter. 4 and 3 0. Or 2 square root of 3. 2 is get out like 2 square root of 3. A, right? Okay, question 531. A 100-volt heater heats 1.5 liters of pure water
from 10 degrees Celsius to 50 degrees Celsius in 50 minutes. Nói chung là sau một bài tập em sẽ nhớ được lý thuyết thôi. Through exercises, you remember the formulas and all the principles. Bây giờ một cái máy sưởi 100V thì nó làm ấm 1,5 lít nước, nước tinh khiết luôn á, từ 10 độ C lên 50 độ C trong vòng 50 phút. Given that 1 kg of pure water require 4,000 joules to raise its temperature by 1 degree Celsius. So that is nhiệt dung riêng. That is specific heat. Specific heat. We call them C, you know. Nhiệt dung riêng. Specific heat. Calculate the resistance of the heater. Mình phải tính cái điện trở của cái máy sưởi. So some formula to know. The heat exchange is equal to mass of the water times specific heat times the temperature. Đó, cái năng lượng mà nó được truyền vô thì nó sẽ bằng là cái khối lượng của nước đó nhân cho nhiệt dung riêng nhân cho cái sự thay đổi về nhiệt độ. So the amount of energy provided to heat up the water is equal to the mass of the water times specific heat of water times the change in temperature. Thay đổi nhiệt độ. So that's something you need to know the formula. Okay, so 1.5 liter pure water, 1,5 lít nước thì nó cũng có cân nặng cỡ khoảng 1.5 kg, right? It's like 1.5 liter pure water weighs about 1.5 kilogram as well. So we have the mass, we have the C, we also have the delta T as well. Chúng ta có ba này hết rồi. So we can calculate delta H now. It's 1.5 kilograms, say 4,000 joules. Delta T is 50 minus 10. Đúng là delta T phải tính bằng Kelvin đó nha, nhưng mà thực sự là cũng không cần thiết phải thay đổi nhiệt độ đơn vị trong trường hợp này. It's not needed. Okay, delta T actually has to be in Kelvin, but since you're taking the differences, there's no need to calculate the difference in Kelvin. Just take difference in degrees Celsius. Chỉ cần lấy cái sự khác biệt trong nhiệt độ C là được rồi. Okay, now how much is that? 40. This is 40 times 1.5 is 60. So this is gonna be 24 moments. 4 số 0, 40, 24. Okay, the answer is gonna be in joule. Because energy, you know, năng lượng mà, joule. Or who cares anyway? Anyway, as long as you arrive at the answer, miễn sao là câu trả lời đúng. And then okay, resistance of the heater. You have to calculate the resistance. Resistance equal to V divided by I.
Is there any other formula to calculate resistance? Có cái đáp án nào khác, có cái cách nào khác để tính resistance thông qua cái điện cực lực điện không? Is there other formula that to calculate resistance without going to the I? That is going through the power. But since I is equal to V divided by R, right? So actually it's V squared divided by R. Yeah, this is joule. Công suất thì bằng gì? Công suất thì bằng công chia cho thời gian. So power is actually work done divided by time taken. So power equal to work done, công thực hiện chia cho thời gian. Công thực hiện chia thời gian tức là các công suất. Power equal to work done time taken. So work done here is this much of energy. Cái công thực hiện chính là cái lượng năng lượng khổng lồ này. So basically work done is 240,000. Time taken is 50 minutes, right? But 50 minutes you have to convert it to minutes. 60 phút, xong 50 phút nữa nha, chuyển thành là giây nha. You have to convert to second. And V is 100 square and R, you have to find R. Now, so what does it mean? 10,000 R loại trừ hai bên thôi, 4 số 0. That's fun. Okay, so you have 24 divided by, this is 30, okay, with 2 0 as well, equal to, cái này là 1 nha, this is 1 out of R. Cái nghịch đảo phân số gì mình phải nghịch lên lại được. Like fraction like this you can just flip it up. So it means 1 out of R equal to this one divided this one. So R equal to, okay, this one is 1, remember 60 divided by 24 is 2, 48, mình nhớ 12, 48, you remember 12, so 120 divided by 24 is like 5. I'm used to not using calculator, so is it C? Can you check please? C, correct. You sure you can arrive at the answer with this question? Cứ học đi từ từ xem sao. Cứ học đi học lại từ từ mình sẽ nhớ được, nhớ làm được không? Just relearn the video and you will understand how to do this one. Okay, it's okay. Don't stress. Okay, it's okay. Don't stress. Okay. Now, let's do the last one. 532. Which of the following statements are true? Những câu nào sau đây là đúng? Number 1, nuclear fission is the basis of nuclear energy. Cái phân hạch đó, nguyên tử nó là cái cơ bản của năng lượng nguyên tử. Okay, nuclear fission. That's what we talk about. Bắn một cái proton vô một cái nguyên tử nặng và không cân bằng. It's like shooting a proton into an unstable, heavy, unstable atom. Chị có phải hỏi là cái này thì mấy ông tư nghĩ sao bây giờ này
Okay, let's just go to 2 and 3, okay? Following fission, the resulting atoms are different element to the original one. Theo sau cái sự fission thì những cái nguyên tử mà nằm ở cái phía mà đáp án á, nằm cái phía mà result bên phải á, nó sẽ là một cái nguyên tố khác với cái nguyên tố lúc đầu. Nó bể ra thành những cái nhỏ hơn mà. So actually one bigger becomes like lighter one. So of course number 2 is correct. Đương nhiên câu số 2 sẽ đúng, tại nó bể thành những cái nhỏ nhỏ hơn mà, những nguyên tố khác mà. Number 3. Nuclear fission often results in the production of free neutrons and protons. Nuclear fission thường dẫn tới sự sản sinh ra những neutron miễn phí, hay là những neutron mà nó thoải mái, nó bay tùm lum á. Và photon means like light. Photon là ánh sáng nha. Photon means light. Almost mean light. Nó gần như có nghĩa là ánh sáng luôn, tại vì photon là cái thứ mà nó truyền ánh sáng mà. Photon is something that transmit light. Fission, does it result in production of free neutrons and protons? Có dẫn tới ánh sáng và neutron free tùm lum không? Could be actually. Tại vì nhớ phản ứng hạt nhân không? Nó có thể nó sản sinh ra một cái ánh sáng rất là chói lòa khi mà bom nguyên tử nó nổ. Like when nuclear bombs explode, a huge amount of energy just like that. Cái mặt trời của mình á, nó là một cái lò phản ứng hạt nhân khổng lồ. Our sun is actually a huge nuclear reactor. Actually, a lot of photons. I think all of them right? Can you check please? E. Có những câu nhiều khi mình phải biết thôi. E, right? There's some question you just have to know. The basis of nuclear energy. Có một số câu mình lý thuyết mà bắt buộc phải biết mà. Just have to know. Okay, that's it. Alright, that's all for today. Let's go 5:30 next time, okay? Lần sau làm 5-3 nha. Okay. Okay. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.